Hello friends, Khe Nai Brekhe phone edana pula ke Chrome search di ke naro Chrome search Chrome hakhe ro ke ha website tongo dafon.com ya dafon.com search ke nai aso ke abo painai matang website ke aro chin naro phone khatung naro oro search phala mayong ke ro jeta one new phone phema bano download mayo Okay, bây giờ download hình nụ này phone này đó là ăn tự nó dễ nụ này này trong đấy cái channel là dễ bùi lắng này đâu subscribe cái đi cái này đi abo download aro share này cái download nụ này group này trong đấy video nó bay thời gian dễ rong nhà rong bộ bà nó phim một cái Kawa detail nụ na abo download hình cái kawa detail phải nào detail hạ phần nào này mình sẽ download hả Okay, download complete này complete ke ro ni chin chong bai ko này okay na ro ni Google file tha này ro search ke này app mo Google file abo pa Google file ha ya ke internal storage tha này pai la ka aso na na porona ke pai sakatha on này nào download ni ya download đó nụ cái tao là thằng cái này và download mô tao này chung áo nó extract kia cái chung add camera lại mô sang nó cái này tao này để clip video để cái này cái rồi nụ nó record mô cái và zip file áo nó extract cái này rồi sát sẽ tiếng nhé extract hình phải này extract cái phải cái và extract cái này này đang phần này nó cả má cái phần của này bên này đi hide zip tao chung edit máy này download một phone cái và extract thằng này delete zip file cái tan cái đi và tạo cái nó phải cái này cái chung download một cái tham file tạo nó cái tham add nữa này lại mà sang thay nhé asuk cái nào full back cái đi okay lại mà sang add vào hạt đi cái mà sẽ vào đi mà nó rung nhà tận mà rồi lại mà sang hạt cái chung pui là cái new project lara này số ya lại mà sang login ra to sa lek pitong click này trong này đi vô view home section phải cái mà cái này plus sẽ nào vào project ta lại Malaysia này plus icon nó sẽ new project lại này awal bài khang nào nó Travis cái này mà cái này sai sẽ phải cái plus thay nhé trong font mà sẽ suy phía này rồi sau này mình đặt mà nào này lyrics nó ha gan abo có sẽ cái bây lại đặt mà này cái sub view cái mà aro sama jate ra này color nó change white cái này thông một cái asu cái aro sẽ double cái tông này font lại mà thay nhé cái upper 3 dot sa có nữa tông na 3 dot nó sẽ này view all font cái 3 dot nó sẽ cái nó còn này là 3 dot thì abo 3 line cái nữa tông na 3 dot thì mấy tham sẽ aro sẽ đi okay tolawan na no na import font no na asule siya umyana na po okay import font se ke chini file manager so nai ke resend ya mane mada 3 dot line no se ye download do thanai ke na sakatha onu thanai abo file je ta o add ke ni mama abo add ke pa ke na search abo font na ro je khatuma download mo le add de no ha abo sẽ phải cái tạo cái font add khẩu này abo add type này số phải cái này cái tham cái vấn nào select cái miếng cái đó trong search cái này tạo download mà abo mo cái này để abo sẽ tạo số phải tha trong search cái abo font style bono ha tenen video le wale cái nào add cái này cái tre discount mà giờ ready mà video khato abo comment khilai đi càng tre video tay này nào Brekhe watermark rau Khe Nai Brekhe edit Khe Nai avle ma video khatam khe comment khilai đi discount tre video male phina
Jotono kaksa bye bye. Ron jora video katho yahan nai moni.